Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 11, sau khi mở ra Khương La Giới, Tần Vũ rốt cuộc đã gặp lại Lập Nhi và cứ thế hai người có khoảng thời gian hạnh phúc bên nhau. Cũng trong lúc đó, ở tại đại nơi của Hoàng Phủ Ngự, ông đang cùng vợ mình thưởng trà và trao đổi về việc của Tần Vũ. Và cũng vì lúc trước, Tần Vũ được phong làm địa chủ của Lam Huyền Điện, thế nhưng ông lại chưa tặng hắn được chút lễ vật nào. Chính bởi thế, ông đang rất sầu não và để bù đắp cho Tần Vũ, ông quyết định mời luyện khí tông sư của thành Lôi Phạt tới để giúp mình rèn khí. Tuy nhiên, để mời được hắn, Hoàng Phủ Ngự lại phải trả cái giá rất đắt. Bởi vậy, vợ ông ta đã khuyên chồng hãy để Tần Vũ học luyện khí. Nghe vậy, Hoàng Phủ Ngự cũng liền đồng ý. Ông ta quyết định trong thời gian mời ông nghiệp tử luyện khí sẽ để Tần Vũ ở bên ngoài quan sát và học tập. Cứ thế, hai người lại tiếp tục bàn bạc với nhau. Cùng lúc đó, ở tại nơi ở của mình, lúc này Tần Vũ và Lập Nhi vẫn đang hạnh phúc bên nhau. Sau khi luyện khí, Lập Nhi lại tiếp tục động viên và khích lệ Tần Vũ trên con đường trở thành luyện khí tông sư đệ nhất thiên hạ. Giờ khắc đó, hai người nói với nhau rất nhiều chuyện. Và tất nhiên, Tần Vũ cũng dịu dàng lắng nghe toàn bộ những gì mà Lập Nhi nói với mình. Không lâu sau, Tàn Tuyết Thần Thương bất chợt có động tĩnh. Bởi vậy ngay lập tức, Tần Vũ phải đi tới đó để xem xét tình hình. Đến khi tới nơi, chỉ thấy từ nơi Tàn Tuyết Thần Thương cắm rễ, một luồng ánh sáng đã phóng thẳng trời cao, tạo nên dị tượng mạnh mẽ. Không chần chừ, Tần Vũ liền cầm Tàn Tuyết Thần Thương và rút lên trước ánh mắt vui sướng của phân thân đang đứng bên cạnh. Cầm nó, Tần Vũ cũng liền huy vũ vài đường cơ bản. Xong xuôi, cảm nhận được sức mạnh ngày càng gia tăng, anh ấy vui sướng nở một nụ cười nhẹ. Không lâu sau, khi vừa đi ra bên ngoài, Tần Vũ đã liền gặp Lan Thúc đang chờ mình. Bởi vậy, hai người cũng liền ngồi lại trao đổi một chút. Rất nhanh, trò chuyện một hồi, Tần Vũ liền nói cho Lan Thúc biết về việc luyện khí của mình. Theo lời Tần Vũ, chính mình hiện tại đã có thể luyện ra thượng phẩm thiên thần khí. Bởi vậy, mình so với ông nghiệp tử, kẻ được mời đến lần này không kém hơn chút nào. Tới đây, Lan Thúc nghe được tin này thì ông vô cùng mừng rỡ. Ngay lập tức, ông liền có kế hoạch cho Tần Vũ để cầu thân Lập Nhi. Theo như lời Lan Thúc, sau khi ông nghiệp tử luyện khí xong, Tần Vũ hãy nhân cơ hội đó để thể hiện tài năng của mình. Sau đó, chính là công khai thân phận là chủ nhân của Mê Thần Điện. Tới lúc đó, ông sẽ nói với cha của Lập Nhi bàn chuyện cầu thân. Như vậy, Tần Vũ mới có thể đường đường chính chính công khai mối quan hệ với Lập Nhi. Nghe tới đây, Tần Vũ vô cùng hồi hộp và tất nhiên, anh ấy cũng đồng ý với kế hoạch của Lan Thúc. Cứ thế, hai người say sưa trò chuyện. Cũng trong lúc đó, ở tại đại điện rộng lớn, ông nghiệp tử bây giờ cũng đã bắt đầu luyện khí. Ở bên ngoài, mọi người cũng âm thầm quan sát, trong đó có cả Tần Vũ. Còn bên trong màn chắn, ông nghiệp tử rất nhanh tiến hành luyện chế thượng phẩm thiên thần khí. Theo bàn tay ông ta khẽ động, từng luồng hỏa diễm cũng đi vào bên trong cái lô đỉnh. Chỉ trong nháy mắt, toàn bộ linh thạch đã đi vào và được lão ta nhuần nhuyễn hòa tan. Cứ thế, việc luyện khí của lão diễn ra vô cùng suôn sẻ trước ánh nhìn của mọi người. Nhìn lão, Tần Vũ cũng âm thầm khen ngợi. Bất chợt trong lúc ấy, khi Hoàng Phủ Ngự nhìn vào Tần Vũ, ông lại vô tình phát hiện ra Tần Vũ đã đạt tới thượng bộ thiên thần. Cũng bởi vậy, Tần Vũ cũng không giấu giếm, anh ấy còn nói mình có thể cảm nhận được thời gian pháp tắc khiến người kia không khỏi kinh ngạc. Tuy nhiên, vì đằng xa, ông nghiệp tử vẫn đang luyện khí, hai người chỉ có thể âm thầm trao đổi mà thôi. Và rốt cuộc, sau một hồi tiến hành luyện chế, ông nghiệp tử cũng thành công. Rất nhanh, khi màn chắn biến mất cũng là lúc một thanh kiếm hiện ra. Ngay sau đó cầm lấy nó, ông nghiệp tử liền vung lên thể hiện sức mạnh của nó. Cứ thế, lão đã thành công luyện ra một kiện thượng phẩm thiên thần khí. Tới đây, Tần Vũ đột nhiên lên tiếng chê bai lão gia hỏa kia tốn nhiều vật liệu luyện khí, vậy mà chỉ miễn cưỡng luyện chế ra thượng phẩm thiên thần khí. Cũng bởi vậy, một cuộc võ mồm cực kỳ quyết liệt giữa các thế lực ở bên trong đại điện liền diễn ra vô cùng gay gắt. Cuối cùng, sau một hồi khiêu khích, Tần Vũ cũng chấp nhận lời thách đố của ông nghiệp tử. Rất nhanh, Tần Vũ đã đi vào vị trí trung tâm. Ở trên đài cao, bàn tay Hoàng Phủ Ngự khẽ động, rất nhiều vật liệu quý cũng được ông đưa ra và cho Tần Vũ tùy chọn. Đón nhận nó, Tần Vũ cũng liền bắt tay vào hành động. Rất nhanh, cây búa trên tay anh ấy lại một lần nữa xuất hiện. Ngay sau đó, theo bàn tay Tần Vũ kết ấn, cây búa kia cũng bắt đầu đập vào từng khối tinh thạch, khiến nó biến dạng. Nhìn Tần Vũ thi triển thiên truy bách luyện để luyện khí, đám người xung quanh không khỏi kinh ngạc bởi vì phương pháp đó đã thất truyền từ lâu. Cũng nhờ vậy, quá trình luyện khí của Tần Vũ diễn ra vô cùng nhanh chóng. Chỉ trong thoáng chốc, anh ấy đã tới bước cuối cùng, một cái trận pháp càn khôn khai mở. Sau đó, thượng phẩm thiên thần khí cũng liền hiện ra trước mắt mọi người. Tới đây, ông nghiệp tử mặc dù không muốn, thế nhưng hắn cũng phải thừa nhận khả năng luyện khí của Tần Vũ còn cao hơn mình một bậc. Tiếp theo, để mọi người mở mang tầm mắt, Tần Vũ còn tiết lộ hắn và tượng thần Sa Hầu Viên năm xưa có quan hệ, ông còn tặng Mê Thần Điện cho mình. Nghe xong, mọi người không khỏi kinh hãi. Cũng bởi thế sau ngày hôm đó, tin tức đã truyền đi khắp nơi, khiến tứ phương dậy sóng. Đến đây thì hết tập 12 phần 6 Tinh Thần Biến. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!